Bây giờ chiếc 747 trị giá 200 triệu bảng Anh này sẽ được đưa vào xưởng sửa chữa một cách cẩn trọng và ở đó trong 5 tuần tới. Tôi luôn tự hỏi là một nhân viên mặt đất của sân bay Heathrow sẽ như thế nào. Giờ thì tôi đã hiểu rõ hơn công việc của họ. Phanh tay đã bật. Tôi sẽ leo lên khoang lái qua lối vào duy nhất, cửa sập bảo dưỡng ở dưới bụng máy bay. Chào mừng lên chuyến bay BA319. Cảm ơn anh. Chuyến bay thế nào? Tuyệt vời, cảm ơn anh. Tôi giúp anh một tay nhé. Chúng ta đang ở khoang hạng nhất. Không gian đẹp quá. Tôi ngồi ở ghế 1A. Tầm nhìn ở đó thế nào? Để tôi cho anh xem. Có thế chứ? Đây là ghế 1A, hạng sang đấy. Trông tôi thế nào? Giống như bạn gái của siêu sao ca nhạc Mick Jagger. Chiếc Victor X-Ray đã yên vị trong xưởng. Đội kỹ sư có thể bắt đầu công việc của họ. Đó là tháo dỡ chiếc phản lực đến khi chỉ còn trơ lại khung nhôm và kiểm tra từng tiểu tiết nhằm phát hiện những hỏng hóc nhỏ nhất. Đầu tiên là yếu tố an toàn. An toàn, an toàn, an toàn. Chúng tôi luôn chú ý đến sự an toàn của những người này. Không được có bất kỳ sai sót nào, phải luôn chuẩn xác. Ở độ cao 11.000, không có xưởng sửa chữa nào cả. Trong 5 tuần tới, các kỹ sư sẽ làm việc theo nhóm và thao tác ở các khu vực khác nhau trên máy bay, tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu hư hại nào trong số 6 triệu chi tiết của chiếc Victor X-Ray. Hôm nay chúng tôi chịu trách nhiệm phần cabin vô cùng phức tạp với rất nhiều quy tắc về máy móc, nhưng ngày mai có thể chúng tôi lại lo phần cánh máy bay. Ngày hôm sau nữa chúng tôi lại lo vận hành động cơ ở công đoạn kiểm tra cuối, lúc nào cũng đầy áp hứng khởi. Hoạt động phức tạp này sẽ ngốn khoảng 30.000 giờ làm việc, cả đội phải hoàn thành 10.000 công việc khác nhau. Chúng tôi làm việc 24/7. Tổng giám đốc Ben Kelly là người chịu trách nhiệm ở bộ phận bảo trì. Chiếc này còn bay được bao nhiêu năm nữa? Nó có thể hoạt động được 25 năm mà vẫn mạnh mẽ và an toàn. Sau khi được bảo dưỡng, nó còn bay được rất nhiều năm nữa. Bill và cả đội đang làm việc dưới áp lực nặng nề nhằm hoàn thành việc đại tour Victor X-Ray đúng thời hạn. Cũng vào ngày đó, chiếc phản lực sẽ chuyên chở hành khách đến Nam Mỹ. Nếu chậm trễ, hãng hàng không sẽ mất hàng triệu bảng Anh. Nếu có sai sót trong một khâu nào đó làm chậm tiến độ 1 hoặc 2 ngày, thì sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ quá trình, nên phải luôn chuẩn xác. Rất nhiều công đoạn ở thân máy bay đều phải thao tác trên cao. Độ cao này có thể lên tới 20 mét so với mặt đất, nên phải có hệ thống giàn giáo này bao quanh. Chính các kỹ sư ở đây đã thiết kế giàn giáo dành riêng cho chiếc 747. Không cần phải đứng trên điểm cao nhất, bạn mới thấy được quy mô hùng vĩ của công trình này. Khoảng cách từ trên đỉnh xuống đến mặt đất là khoảng hơn 21 mét. Tôi chưa từng thấy khung cảnh này bao giờ. Thật sự ấn tượng. Thử thách thực sự đầu tiên là kiểm tra một trong những bộ phận đắt đỏ nhất, bộ phận tiếp đất gồm 18 bánh xe. Máy bay bị khóa trong hệ thống giàn giáo nên không thể nâng lên như xe hơi. Vì vậy, cỗ máy nặng 180 tấn được đặt trên 3 bệ đỡ khổng lồ, trong khi mặt sàn được hạ thấp xuống. Tôi có thể nhìn thấy rõ mặt đất ở giữa bánh xe và sàn nhà. Nếu hệ thống máy móc của bánh xe tiếp đất gặp trục trặc, thảm kịch sẽ có thể xảy ra. Vì thế, đây là cơ hội duy nhất để các kỹ sư kiểm tra xem bánh xe có thể hạ an toàn khi các phi công thao tác hay không. Trời ạ! Đây rồi! Mỗi bánh xe tiếp đất nặng bằng một chiếc xe buýt 2 tầng, nên nếu rơi sẽ gây ra hư hại nghiêm trọng. Bánh trước đã xong. Máy móc phải được thiết kế sao cho kiểm soát được tốc độ triển khai.
Các bánh xe đã được hạ xuống. Những người này sẽ đẩy chúng vào đúng vị trí khóa. Nếu đang ở trên không mà bạn làm thế này, phi công sẽ phải xoay máy bay, đẩy chúng ra ngoài và khóa lại. Còn với bánh sau, áp lực không khí thổi qua sẽ khóa chúng vào vị trí. Hai tấm kim loại trên kia là gì thế? Bánh xe nằm dưới mũi máy bay không có phanh, nên khi máy bay cất cánh, các bánh xe quay rất nhanh, vì thế phải có các miếng kim loại cỡ lớn. Lốp máy bay cọ vào đó và quay chậm lại, rồi từ từ dừng hẳn. Tôi hiểu rồi.